Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 129, sau khi Diệp Phàm học được Thiên Đình Thánh Thuật, anh ấy đã ngay lập tức tiêu diệt toàn bộ sát thủ của nhân thế gian. Cùng lúc này, Thánh tử Âm Dương Giáo cũng đã xuất hiện gần nơi Diệp Phàm cùng đồng đội vừa trải qua trận chiến. Lần này, Thánh tử Âm Dương Giáo chỉ đi có một mình, hắn muốn tự thân truy lùng Diệp Phàm để trả lại món nợ cho thánh nữ. Cứ như vậy, thân hình hắn lao nhanh về phía trước tìm kiếm đối thủ. Còn Diệp Phàm và đồng đội, sau trận chiến lúc trước, anh ấy cùng mọi người đã liền lên thuyền và cùng nhau tiến về phương xa. Thế nhưng, đang trong lúc di chuyển, trước mắt Diệp Phàm cùng mọi người đã xuất hiện một bóng dáng nam tử, đó chính là Thánh tử Âm Dương Giáo. Vừa gặp, tên kia đã vung kiếm trong tay lên rồi hô lớn quát: "Diệp Phàm, hôm nay ngươi bỏ mạng ở đây đi." Nghe vậy, Hắc Hoàng và Lý Hắc Thủy liền lên tiếng thay cho Diệp Phàm, hai người thay nhau trêu tên thánh tử kia khiến hắn tức xì khói đầu. Cứ như thế, hai bên võ mồm qua lại, chẳng bên nào chịu nhiều bên nào. Tuy nhiên, đang trong lúc hai bên đang đấu khẩu thì sau lưng Âm Dương Thánh tử lại xuất hiện thêm hai tên trưởng lão. Nhìn hai tên cấp bậc Hóa Long Bát Trọng Thiên, Hắc Hoàng và Lý Hắc Thủy có chút kiêng dè. Thế nhưng, cái mồm thì vẫn gào lên. Cuối cùng, chỉ thấy Thánh tử Âm Dương Giáo lạnh giọng quát: "Thánh thể giao cho ta, các ngươi đi xử lý hai tên còn lại." Nghe thế Diệp Phàm đáp: "Muốn lấy mạng ta, xem ngươi có bản lĩnh đó hay không." Lời vừa dứt, anh ấy lập tức phóng người về phía trước cùng đối thủ giao chiến. Chỉ trong chớp mắt, hai bên đã tung ra từng quyền va chạm vô cùng mãnh liệt, từng tiếng ầm ầm không ngừng vang lên. Bên cạnh, hai lão già kia cũng không chậm trễ mà công kích Lý Hắc Thủy và Hắc Hoàng, khiến bọn họ phải chống đỡ hết sức vất vả. Cứ như vậy, đại chiến bùng nổ, Diệp Phàm mỗi lần tung quyền, anh ấy khiến đối phương phải mạnh mẽ chống đỡ. Đồng thời vừa đánh, cái mỏ của hai người cũng hoạt động liên tục. Tuy nhiên, sau một hồi cận chiến, hai người đã mau chóng tách ra. Bàn tay thánh tử vung lên, hắn ta lập tức thi triển ra bí pháp Âm Dương Giáo, tạo nên từng trận đồ lơ lửng giữa không trung. Còn Diệp Phàm, anh ấy cũng không chịu kém, một đòn công kích cũng lập tức phóng ra, ép trận đồ của tên kia phải tan vỡ. Thế nhưng, cuộc chiến vẫn chưa dừng lại, sau lưng thánh tử, vòng tròn âm dương lại một lần nữa tỏa sáng, sau lưng hắn, hai cây kiếm một đen một trắng bay ra, cầm lấy nó, tên kia gầm lên, tích tắc sau, một luồng kinh khí đã ầm ầm bạo phát. Đối diện với hắn ta, Diệp Phàm chỉ cười nhẹ một cái, sau lưng anh ấy, một luồng ánh sáng vàng bộc phát, dùng tốc độ gây người Diệp Phàm liệt phóng đi. Nháy mắt, chỉ thấy hai người đã lại giao phong một lần nữa. Giữa khoảng không rộng lớn, cái tên thánh tử kia hai tay hai kiếm không ngừng chém ra. Đáng tiếc, mỗi kiếm của hắn vung lên, nó lại bị Diệp Phàm né hết. Tích tắc ngắn ngủi, hai người kẻ đánh người tránh tạo nên một cuộc chiến hết sức thú vị. Tuy nhiên, tên thánh tử cũng không vừa, hắn thi triển từng loại bí pháp hết sức kỳ dị, khiến Diệp Phàm cũng phải kinh ngạc. Mặc dù vậy, hai hư ảnh một đen một trắng mà tên thánh tử kia tạo ra vẫn bị Diệp Phàm túm lấy rồi xách lên, đập bay xuống mặt đất rồi tan vỡ. Thế nhưng, sau một hồi cận chiến, hai người lại tiếp tục tách ra. Lần này, Diệp Phàm chủ động thi triển ra Âm Dương Sinh Tử Đồ. Nhất thời ở giữa không trung, một vòng tròn âm dương khổng lồ tỏa sáng, một chưởng ấn như lưỡi kiếm sắc bén phóng về phía đối thủ. Đáp lại, tên kia gầm lên, một màn chắn cũng liềm phóng ra đón đỡ. Ầm một tiếng, một vụ nổ bạo phát làm nơi đây rung động. Đến đây, tên thánh tử kia liền hô lớn kêu gọi hai lão già đi cùng mình, hợp lực áp chế đối thủ. Nhất thời, trong tay bọn họ từng thủ ấn sáng lên. Chớp mắt, chỉ thấy mấy tên này đã thi triển ra bí pháp của Âm Dương Giáo, hư ảnh ba con dao long khổng lồ đen xì đã liền hiện ra rồi ập xuống. Đối diện với nó, Diệp Phàm cùng Hắc Hoàng và Lý Hắc Thủy lập tức phóng ra một màn chắn, nhanh chóng đón đỡ lại công kích đang đánh xuống. Nhất thời, khi hai bên đánh vào, chỉ thấy ầm một tiếng, kinh khí ầm ầm bạo phát ra xung quanh, chấn động kinh người làm nơi đây như rung chuyển. Bị ba con dao long kia không ngừng phóng ra khí lãng để ép, Diệp Phàm cùng Hắc Hoàng và Lý Hắc Thủy chỉ biết cắn răng chịu đựng. Đúng vào lúc nguy cấp, không biết lão phong tử lại từ đâu xuất hiện với tốc độ kinh người. Chớp mắt, chỉ thấy lão đã đứng bên cạnh mấy người Diệp Phàm. Sau đó là bùm một tiếng, kinh lực từ người lão bạo phát ra, lập tức phá tăng công kích của đối thủ. Thấy vậy, mấy tên Âm Dương Giáo giật mình. Ngay lập tức, bọn họ đồng thời phóng ra công kích về phía lão phong tử. Chớp mắt, xung quanh lão phong tử liền biến thành một mảng tối đen. Thế vậy, Diệp Phàm liền thi triển ra cửu bí, từng đạo thân ảnh phóng ra rồi lại hợp lại, sau đó một quyền mạnh mẽ phóng ra. Đáng tiếc, không thể làm tổn thương đối thủ. Nhất thời, anh ấy cũng bị mảng tối đen kia bao trùm. Tuy nhiên, có lão phong tử ở đây, đám người kia cũng chỉ là muỗi. Ngay khi ông xuất thủ, hai lão già kia đã liền bỏ mạng. Thế nhưng đúng vào lúc hai bên giao chiến chuẩn bị kết thúc, thì đột nhiên hư không lại xuất hiện từng hư ảnh chuông khổng lồ. Sau đó, từ hư không, một hư ảnh kiệu lớn kèn trống khua chiêng nổi lên, tên được gọi là đại năng của Tử Vi Giáo xuất hiện. Đáng tiếc, tên này chưa được mở mồm, hắn ta đã bị lão phong tử đập trong một trận. Còn Diệp Phàm, sau một hồi giao chiến, anh ấy cũng lấy được Âm Dương Thánh Tử. Xong xuôi, anh ấy cùng mọi người liền túm cổ tên Tử Vi Giáo kia. Hắc Hoàng thì ngồi lên đầu hắn, còn Diệp Phàm cùng mọi người thì chễm chệ ngồi ở vị trí chủ tọa rất ngầu lòi. Và liệu rằng tiếp theo Diệp Phàm cùng mọi người sẽ đi đâu? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.